Xin chào các bạn đã quay trở lại với anh Việt Channel. Và hôm nay mình sẽ quay clip về trận chiến gấu bông giữa Minh Tân Béo. Và hôm nay mình sẽ quay bắt đầu video thôi nào. Bây giờ mình sẽ để đây nhé. Bắt đầu. Và trận chiến chuẩn bị bắt đầu. Rồi. Các bạn ơi, vậy là anh Minh Tân Béo đã chiến thắng trong trận đầu tiên. Bắt đầu round 3. 1 2 3. Ông chẳng đúng không? Có gì sao? Trận thứ hai mình thắng. Tiếp tục trận thứ 3 cũng là trận Đi xuống đi cuối cùng. Trận đấu xin bắt đầu. Vâng. Cảm ơn. Và cuối cùng mình đã giành chiến thắng. Trận tiếp theo chính là ngài lính cứu hỏa và rùa đặt lá. Nhưng mà đây này không được đánh nhau này. Anh để xuống đây này. Đang có nó còn đang quay cả. Anh để xuống này. Đánh nhau xong rồi hết rồi, sẽ giới thiệu gấu bông. Đây là những con gấu bông sẽ được tham gia trong trận chiến này. Cái này chắc không ai xem đâu. Thế luôn. Rồi mang ra. Đây chính là những các người chuẩn bị được thi đấu ở trên sàn đấu này. Đây con mèo. Bắt đầu. Và phần thưởng chính là một chiếc bóng bay dành cho người thắng cuộc. Chính là cuộc. Đây, đọc. Bây giờ sẽ chọn ra thí sinh để đấu. Đó chính là thí sinh rùa. Đầu là thí sinh cấp cứu, xe cấp cứu. Bây giờ hai thí sinh này ở đây. Đây. Cách chơi đơn giản. Đầu tiên mình phải dùng con này đánh nhau này là thế này. Anh Minh Tân Béo đã hiểu chưa? Chả con mèo đâu. Trận đấu ở dưới đấy ấy. Con mèo ở chỗ bàn. Trận đấu giữa hai chú gấu bông. Bắt đầu. Bắt đầu. Mới mà giờ mẹ con ra đi lên chỗ bàn không đi nổi nữa. Vâng, trận thứ hai lính kia xe con rùa là người chiến thắng. Trận tiếp theo là One Two Three. Đây là trận thứ hai. One Two Three là cái gì? Là cái này. One Two Three là cái gì? Là cái này. One Two Three là cái gì? Là cái này. Yeah, One Two Three là cái gì? Là cái này. One Two Three là cái gì? Là cái này. One Two Three là cái gì? Là cái này. One Two Three là cái gì? Là cái này. One Two Three là cái gì? Là cái này. Yeah! Vậy là lính cứu hỏa sẽ cấp cứu chiến thắng. Sau đây là kết thúc. Trận đấu đã kết thúc rồi. Và người chiến thắng chính là Bé hơn. Bóng bay. xe cấp cứu. Xin chúc mừng cho anh ta. Rồi, các bạn hãy phim này. Xin một like. Các bạn hãy cho một like, một share để đăng ký kênh mình nhé. Hẹn tạm biệt các bạn.